Bạn đã bao giờ ngồi trên máy bay, nhìn cái áo phao mỏng manh dưới gầm ghế và tự hỏi: ô, nếu máy bay rơi giữa trời thì cái áo này có giúp gì được không? Tại sao họ không cho mình cái dù, có phải là thực tế hơn hay không nào? Thực ra thì không phải các hãng hàng không họ keo kiệt hay là coi thường mạng sống của chúng ta. Đằng sau việc không trang bị dù là cả một tá lý do, từ vật lý, sinh học cho đến tâm lý học, mà nếu nghe xong, có khi bạn lại thấy thà ngồi yên thắt dây an toàn còn có cơ hội sống sót cao hơn là nhảy dù. Hãy cùng đi chi tiết vào vấn đề này. Đầu tiên chúng ta phải nói về môi trường khắc nghiệt mà máy bay đang di chuyển. Bạn tưởng tượng mình đang ngồi trong một khoang tàu ấm áp, nhâm nhi ly nước cam ở độ cao 10 km. Nhưng chỉ cần bước chân khỏi cánh cửa đó thôi, thế giới sẽ biến thành một bộ phim kinh dị thực sự. Ở độ cao này, không khí loãng đến mức phổi của bạn không thể hấp thụ đủ oxy để duy trì ý thức. Trong vòng chưa đầy 15 đến 30 giây, bạn sẽ rơi vào trạng thái mê man do thiếu oxy. Đó là lý do tại sao mặt nạ dưỡng khí luôn tự động rơi xuống trước. Nó không phải là để đẹp mà là để cứu bạn khỏi việc ngất lịm đi trước khi kịp hiểu chuyện gì đang xảy ra. Chưa dừng lại ở đó, nhiệt độ bên ngoài máy bay ở độ cao hành trình thường rơi vào âm hàng chục độ C. Ở mức nhiệt độ này, bất kỳ bộ phận nào trên cơ thể tiếp xúc với không khí cũng có thể bị đóng băng ngay lập tức. Hãy tưởng tượng bạn vừa nhảy ra khỏi cửa máy bay, chưa kịp mở dù thì mắt, mũi và phổi đã hết hạn sử dụng vì cái lạnh thấu xương. Thêm vào đó, máy bay dân dụng đang lao đi với vận tốc cực kỳ lớn. Việc nhảy ra ngoài ở tốc độ này giống như việc bạn nhảy ra khỏi một chiếc xe đua F1 đang chạy hết tốc lực rồi đập mặt vào một bức tường bê tông. Áp lực gió sẽ xé toạc quần áo, thậm chí làm gãy xương hoặc khiến cơ thể của bạn va đập cực mạnh vào thân máy bay hoặc bị hút thẳng vào động cơ phản lực đang gầm rú ở phía sau. Nói một cách dễ hiểu, việc nhảy dù ở độ cao và vận tốc đó không phải là thoát hiểm mà là một cách đăng xuất khỏi trái đất nhanh hơn. Để một người có thể nhảy dù an toàn trong điều kiện này, họ cần một bộ đồ áp suất chuyên dụng như phi hành gia, bình oxy cá nhân cồng kềnh và một chiếc mũ bảo hiểm kín mít. Bạn có hình dung nổi cảnh 300 hành khách, từ cụ già đến trẻ nhỏ, ai nấy đều lỉnh kỉnh đồ đạc như chuẩn bị lên mặt trăng trong khoang máy bay chật hẹp hay không? Chỉ riêng mặc đồ thôi cũng đủ khiến máy bay rơi xong từ đời nào mất rồi. Bây giờ, hãy tạm quên đi những rào cản vật lý đáng sợ kia và giả sử máy bay đang bay thấp hơn, chậm hơn và bạn có thể nhảy. Vấn đề tiếp theo sẽ nảy sinh chính là kỹ năng. Bạn biết không, nhảy dù không đơn giản như việc bạn nhảy xuống hồ bơi. Để một người có thể tự tin nhảy dù một mình, bạn phải trải qua hàng chục giờ huấn luyện khắt khe, học cách giữ thăng bằng trong không trung, cách kiểm soát độ rơi và quan trọng nhất, đó là làm thế nào để giật dù đúng cách. Nếu giật quá sớm có thể bị rối hoặc vướng vào máy bay, quá muộn kết quả chắc bạn cũng đoán được rồi. Trong một tình huống khẩn cấp, tâm lý con người sẽ rơi vào trạng thái hoảng loạn cực độ. Khi đó, những kỹ năng vừa mới học lỏm qua video hướng dẫn an toàn bay sẽ bay sạch khỏi đầu. Hãy tưởng tượng một khoang máy bay đầy khói, rung lắc dữ dội và hàng trăm con người đang la hét. Việc đeo một chiếc dù nặng gần 20 cân vào lưng, thắt hàng tá dây dợ lằng nhằng vào bẹn, vào ngực một cách chính xác trong bóng tối là điều gần như không tưởng đối với một hành khách bình thường. Chỉ cần một người luống cuống làm kẹt lối đi hay một chiếc dù vô tình bung ra ngay trong khoang tàu, toàn bộ quá trình thoát hiểm sẽ biến thành một thảm kịch hỗn loạn, nơi người ta dẫm đạp lên nhau mà chẳng ai thoát ra được. Thêm vào đó, nhảy dù còn đòi hỏi một sự can đảm phi thường. Không phải ai có đủ dũng cảm để gieo mình vào một khoảng không vô định từ độ cao hàng ngàn mét, nhất là khi phía dưới có thể là đại dương mênh mông hoặc là rừng rậm hiểm trở. Thậm chí nếu bạn may mắn tiếp đất thành công, việc bạn rơi xuống một nơi hẻo lánh, không có người cư trú, không lương thực, không nước uống cũng là một bản án tử lần thứ hai. Trong khi đó, việc ở lại trên máy bay để phi công thực hiện cú hạ cánh khẩn cấp, dù là trên mặt đất hay mặt nước, vẫn được các chuyên gia đánh giá là mang lại cơ hội sống sót cao hơn và giúp đội cứu hộ dễ dàng tìm thấy bạn hơn nhờ vào các thiết bị định vị của máy bay. Và bạn cũng cần phải biết được rằng, máy bay dân sự hoàn toàn khác với chiếc máy bay quân sự. Máy bay quân sự được thiết kế để nhảy dù, còn máy bay dân dụng, hàng không dân dụng thì không được thiết kế cho chuyện đấy. Và ngay cả khi tất cả mọi thứ đều thực hiện được, thì câu chuyện kinh tế nó sẽ khiến người ta phải nghĩ khác. Trong ngành hàng không, mỗi lạng trọng lượng thêm vào đều được quy đổi ra tiền và rất nhiều tiền. Một chiếc dù cứu sinh chuyên dụng không hề nhẹ, nó nặng khoảng 15 đến 20 cân. Bây giờ hãy làm một phép tính đơn giản. Một chiếc máy bay chở 300 khách, nếu mỗi ghế trang bị một bộ dù, chúng ta sẽ tốn thêm khoảng 4,5 đến 6 tấn trọng lượng. Con số này tương đương với việc máy bay phải bỏ đi mấy chục hành khách hoặc hàng tấn hàng hóa quý giá. Để bù lại khoản lỗ này, giá vé máy bay chắc chắn sẽ tăng vọt lên mức mà đại đa số chúng ta không dám mơ tới chuyện đi du lịch bằng đường hàng không nữa. Chi phí không chỉ dừng lại ở việc mua dù và tốn thêm xăng. Dù là một thiết bị an toàn cực kỳ đòng đảnh,
Chúng cần được bảo trì, kiểm tra và đóng gói lại bởi những chuyên gia có chứng chỉ. Nếu để dù dưới ghế trong môi trường ẩm thấp hoặc rung lắc của máy bay suốt nhiều tháng trời, chẳng ai đảm bảo khi cần nó sẽ bung ra hoàn hảo. Hệ thống hậu cần để quản lý hàng ngàn chiếc dù trên mỗi đội bay sẽ là một cơn ác mộng kinh doanh. Chưa kể, diện tích khoang chứa dưới ghế vốn đã chật hẹp, nếu nhét thêm một bộ dù to đùng, chỗ để chân của bạn sẽ biến mất và chuyến bay sẽ trở thành một cuộc hành xác thực sự. Nói một cách thẳng thắn nhưng đầy thực tế, các hãng hàng không luôn phải cân bằng giữa mức độ an toàn và chi phí vận hành. Nếu một thiết bị tiêu tốn hàng triệu đô nhưng chỉ mang lại cơ hội sống sót cực thấp trong tình huống vô cùng hiếm gặp, họ sẽ chọn đầu tư số tiền đó vào việc bảo trì động cơ, huấn luyện phi công hoặc nâng cấp hệ thống cảnh báo sớm. Đó mới là những thứ thực sự cứu mạng chúng ta hàng ngày. Việc trang bị dù cho hành khách trong bối cảnh hàng không dân dụng hiện nay giống như việc bạn bắt mỗi người đi xe buýt phải đội mũ bảo hiểm và mặc áo giáp toàn thân. Nghe thì có vẻ an toàn nhưng lại cực kỳ lãng phí và không cần thiết. Cuối cùng hãy nhìn vào những con số thống kê để thấy vì sao chiếc dù lại trở nên thừa thãi. Khoảng 80% các vụ tai nạn máy bay xảy ra trong quá trình cất cánh hoặc hạ cánh, tức là khi máy bay ở độ cao rất thấp, thường là dưới 300 mét. Ở độ cao này thì dù hoàn toàn vô dụng. Dù cần một khoảng rơi tự do nhất định để có sức gió và bung ra hoàn toàn. Nếu máy bay gặp sự cố vừa rời đường băng hoặc đang chuẩn bị chạm đất, bạn thậm chí còn chưa kịp thắt xong dây thì mọi chuyện đã kết thúc rồi. Trong những giây phút sinh tử đó, việc duy nhất có ích là cúi thấp người, thắt chặt dây an toàn theo hướng dẫn của hướng dẫn viên để giảm thiểu va đập. Còn những vụ tai nạn ở độ cao hành trình thì sao? Chúng cực kỳ hiếm và những sự cố đó thường liên quan đến cái gì? Những cái sự cố đó thì thường liên quan đến động cơ hoặc là hệ thống điều khiển. Trong những tình huống như vậy, máy bay vẫn có thể lướt đi trong một khoảng thời gian khá dài. Phi công sẽ nỗ lực tìm một sân bay gần nhất hoặc một bãi đất trống hoặc là một mặt nước bằng phẳng để hạ cánh. Việc giữ tất cả hành khách ở trong khoang và thực hiện một cú hạ cánh có kiểm soát luôn có tỷ lệ sống sót cao hơn nhiều so với việc để mọi người nhảy tán loạn ra ngoài không trung. Thực tế có một giải pháp hiện đại hơn đang được nghiên cứu và áp dụng cho những dòng máy bay nhỏ, đó là dù cho cả chiếc máy bay. Thay vì phát cho mỗi người một cái dù, người ta lắp đặt một hệ thống dù cực lớn vào toàn thân máy bay. Khi gặp sự cố không thể cứu vãn, phi công sẽ kích hoạt dù để đưa toàn bộ máy bay cùng hành khách nhẹ nhàng hạ cánh như một chiếc lông hồng. Tuy nhiên, với những gã khổng lồ nặng hàng trăm tấn như Boeing 747 hay Airbus A380, việc chế tạo một chiếc dù đủ sức đỡ chúng vẫn là một thách thức công nghệ của tương lai xa. Hy vọng qua video này, bạn đã có cái nhìn thấu đáo và thú vị hơn về việc tại sao chiếc dù lại vắng mặt trên các chuyến bay dân dụng. An toàn hàng không là một sự tổng hòa của khoa học, kỷ luật và những tính toán thực tiễn nhất. Thay vì lo lắng về việc không có dù, chúng ta hãy cứ tận hưởng chuyến bay và tin tưởng vào những bộ óc thiên tài đã thiết kế ra những con chim sắt kỳ diệu này. Cảm ơn vì đã theo dõi video. Nếu thấy thú vị, hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Giờ thì xin gặp lại ở những video tới.